Đó, cô chú tự nhiên đang đang dẫn chay đi bơi, cái hạ đùng cái thấy tự nhiên dẫn mấy đứa nít lên hết, không có cho đứa nào dưới hồ bơi á. Chay đang đứng đằng đó kìa, ra đây tắm nước đằng đó. Rồi cái bà này dưới đây thì vớt cái gì dưới không biết, rồi vô chẳng nói là ở dưới hồ bơi thấy có cái nước gì, thấy có cái gì dưới hồ bơi, nên giờ lùa đám nít lên hết. Ủa kỳ vậy, trước khi cho xuống bơi phải check kiểm tra hồ bơi đồ đàng hoàng, chứ tự nhiên đang bơi cái xuống cái tự nhiên thấy có cái gì cái đưa đám nít lên. Ngon, cuối cùng mà chưa biết là dưới sông là dưới đó đang có gì nữa. Lấy cây nó xuống lùa, cả bà kia lấy cái ống kia ra thử nghiệm nước. Cái gì vậy trời? Cái tự nhiên lại đây đứng, cả bà cái bà đứng cái tướng của bà là bà nhỏ nhất đám. Trời, tự nhiên ta đang quay bà kia bà lừa bị sụp lùn cái hết thấy cây luôn. Trời ơi, cái tướng bà. Bà bự con nhất đám mà còn chưa thấy không? Trời sao trong bữa nay đâu á, nay bơi toàn trai không vậy? Mình trai con gái à. Bự con nhất luôn. Đây nè, bây giờ mày hát cái bây giờ mày hát cái này chay. Bây giờ chay có ăn cake pop không? Cake pop ở Starbucks không? Không. Ủa sao có mà ăn? Mẹ order rồi mà sao không ăn? Nè. Sugar. Time. Rồi mày coi cái gì á, con có gì á? Đây nè, đây mẹ hát, bây giờ mẹ hát bài Hoa nở không mà cho chay nghe. Chỉ là nỗi nhớ. Mẹ sai rồi. Mẹ sai rồi. Bé wrong. Ủa sao sai? Sai rồi, it's wrong. Ủa hát vậy sao sai vậy, mẹ hát lại rồi. Chỉ là nỗi nhớ mãi đứng sau cuộc tình đã lỡ. Mommy. Chỉ là it's wrong. Wrong. Theo cả một it's wrong. Wrong. It's wrong. It's wrong? Why? Because. Why is it wrong? Ủa mẹ hát sai hả? Yeah. Ủa gì kỳ vậy trời? Cái bài đó hát vậy mà sao kỳ vậy? Ok. Hát lại coi. Chỉ là nỗi nhớ mãi đứng sau cuộc tình đã lỡ. Đúng không? Chỉ là cơn mơ cuộn theo. Mom, it's wrong. It's wrong? Ủa mẹ hát sai hả? Dạ. Gì kỳ vậy cái bài đó, chứ bài đó hát sao? Đúng đi à. Khoan, mà bác ơi bài đó hát sao? Nè bây giờ dạ. bài nè. Chỉ là nỗi nhớ mãi đứng sau cuộc tình đã lỡ. Đúng không? Chứ hát sao? Trời, tôi hát gì mà nói đó tôi hát sai. Rồi bây giờ hát gì đúng không? Chỉ là nỗi nhớ mãi đứng sau cuộc tình đã lỡ. Giỏi hả? Dạ. Hát vậy mới đúng á hả? Dạ. Trời đất ơi. Rồi ok. Chỉ là cơn mơ cuốn theo cả một trời thương nhớ. Đúng chưa? Dạ. Đúng chưa? Dạ. Trời ơi, vậy là bây giờ là mẹ nó hát hay hát đúng hay hát sai là biết nó biết cái bài đó nên hát sao luôn ông nội ơi. Chỉ là nỗi đau thôi. Con nó hả? Cái con là bà nà. Không bà nà nà. Chú bà nà nà. Trời ơi, chơi hay nên quá một, ta. Chơi nghe nhạc mà chơi biết chú cái nhạc. Chơi nghe chơi biết cái nào mà hát một. Đúng cái nào hát sai rồi chú hát sai cái nó nói hát sai rồi. Trời đất ơi. Trời ơi, thấy chưa? Trời ơi. Rồi hát lại nè mẹ. Chỉ là nỗi nhớ mãi đứng sau cuộc tình đã lỡ. Chỉ là một cơn mơ. Mẹ rằng anh đi qua đây nha. Chính giá nha. À phải hát vậy hả? Dạ. À phải hát vậy để mày cố gắng mày hát lại nha. Ok. Chỉ là nỗi nhớ. Mẹ rằng Ủa? Chỉ là nhớ nha. À phải hát nhanh. Chỉ là nỗi nhớ mãi đứng sau cuộc tình đã lỡ. Đúng chưa? Dạ. Trời đất ơi hay. Bây giờ chị chỉ mẹ hát nha. Ok. Rồi có cái câu tiếp theo nè. Chỉ là một cơn mê vòng. Mẹ con nói mẹ ơi sai rồi. Mẹ sai rồi. Rồi con hát sao? Chỉ là nhớ nhớ. À, chỉ là cơn mơ
cuốn theo cả một trời thương nhớ. Đúng chưa? Đúng chưa? Đúng chưa? Dạ. À, vậy mới đúng rồi. Câu tiếp theo. Chỉ là nỗi đau thổn thức. Hả? It's wrong. Nói tiếng Việt. It's wrong. Là gì? Tiếng Việt là gì? Mẹ, it's wrong. It's wrong tiếng Việt là gì? It's wrong. Mẹ hát sai rồi. Mẹ hát sai rồi. Mẹ hát sai rồi. Rồi vậy hát đúng hay sao? Rồi. Chỉ là nỗi nhớ. Chỉ là nỗi nhớ mãi đứng sau cuộc tình đã lỡ. Đúng chưa? Đúng chưa? Hay quá đi bây giờ. Trời ơi, nó biết mẹ nó hát đúng hát sai rồi. Hay quá đi thôi. Ủa gì vậy? Con kim. Nó mới có 2 tuổi rưỡi mà nó biết mẹ nó hát đúng hát sai rồi. Đó. Chay ăn cake pop của Starbucks nè cô chú nè. Lấy cho cô chú coi. Cho cô chú coi. Đúng rồi. Con nói đi. Birthday cake. Con được gọi là cake pop. Trời ơi, không ngờ đâu nó biết tôi hát đúng hát sai luôn trời ơi. Sao mỗi ngày là mẹ khám phá ra được một cái con người của con là một cái khác nhau vậy chay? Trời ơi, tôi hát hai nữa không màu mà nó biết tôi hát là cái hát cái đúng hát sai nữa ông nội ơi. Nó còn chỉnh sửa tôi nữa chứ nó còn bắt tôi hát kiểu khác. Chỉ là nỗi nhớ mãi đứng sau cuộc tình đã lỡ. Đúng không? Đúng không? À sai rồi. Ủa sai rồi hả? Đã nhớ nhớ. Xin đá nhớ. À hát vậy hả con? Chỉ là cơn mưa cuốn theo cả một trời bầu. Nghe sai rồi Hoàng. Ủa sai rồi hả? Rồi con hát cho bạn nghe coi. Người ta nhớ nha. À ok. Chỉ là nỗi nhớ mãi đứng sau cuộc tình đã lỡ. Chỉ là cơn mơ cuốn theo cả một trời thương nhớ. Đúng không? Đúng rồi, đúng rồi. Rồi bây giờ nè. Chỉ là nỗi đau thổn thức. Sai rồi. Ủa? Sai luôn hả? Rồi bây giờ hát lại coi. Chỉ là nỗi đau thổn thức. Chỉ là nhói thêm một chút. Đúng chưa? Đúng rồi. Chỉ là nước mắt nó cứ gừng gừng. Đúng không? Thôi chịu rồi. Không thấu với nó thiệt chứ. Sai rồi đó chứ. Ok. Và cái khúc điệp khúc lên sau qua này. Giờ đây chúng ta là hai con người nó khác xa khác biệt. What color? Ở cái màu đó hả? Màu đó màu pink. What color? Oh, you want black color? Ủa, hồi bữa mẹ mua cho con sô-cô-la, con đâu có chịu ăn đâu. Mẹ mua sô-cô-la cho con không chịu ăn. Nên bây giờ mẹ mua sô-cô-la 2 lần cho con luôn mà con không chịu ăn đó. Nên giờ mẹ mới mua cho con cô dâu đó. Không. Sô-cô-la. Không, sô-cô-la mẹ mua 2 lần rồi chay không có ăn. À, cái gì? À, giờ đây chúng ta là hai con người nó xa lạ. Xa quá trời xa. Phải không chay? Hát gì đúng chưa? Hát gì đúng hay sai? Ừ. Sai à? Sai. Chịu không nổi nữa. Ok. Giờ đây chúng ta là hai người dưng khác lạ. Buồn biết mấy. Mami. Gì con? Ủa con ăn nữa hả? Con ăn nữa hả? Ăn rất ngon mà. Hay à? Chịu không nổi rồi. Hay à? Bây giờ mình cứ tập nó riết là nó hát được bài hai đứa không màu luôn á. Ok, chơi hát nè. Chỉ là nỗi nhớ. Hát đi. Chỉ là nỗi nhớ. Mày đừng. Nơi. Rồi xong luôn. Xong luôn. Rồi chạy hát cho mẹ nghe đây, chị chỉ mẹ hát đi. Chị chỉ mẹ hát đi chị. Em ăn bagel. Cái gì giờ này muốn ăn bagel?
Trời đất ơi, sao nãy không nói? Hồi nãy mẹ mới cho con ăn no rồi nên mẹ đâu có cần mua cho con bagel nữa. Giờ muốn ăn bagel phải không? Dạ. Ok, chờ mẹ đi rồi mẹ chở đi tới một cái tiệm Starbucks khác rồi mẹ mới ghé mua bagel nha. Bagel. Bagel nào? Pantene bagel hay là everything bagel? Everything bagel. You want everything bagel? Yeah. Or you want the small one, the Pantene one? Pantene one. Okay, con muốn cái bagel nhỏ hay bagel bự? Bagel bự. Vậy bây giờ con muốn bagel bự hay bagel nhỏ? Bagel nhỏ. Rồi vậy là hiểu rồi đó. Cái bagel bự á thì có cream cheese ở trong đó, còn cái bagel nhỏ thì nó có cái mà nó nhỏ xíu mà nó có cái gì trong đó ta, cái cream cheese mà màu yellow á, cũng muốn ăn cái nào? Cream cheese. Ăn cream cheese sống phải không? Thì không. Thì khổ ghê, không biết chị nãy hỏi nó cho rồi đi chơi mới ghé thật thì giờ bắt ghé được không, khổ không? Thôi để chờ chút đi, mày ghé tìm khác đi mày cho. Chỉ là nỗi nhớ sai dài. Ủa sai rồi hả? Vâng. Rồi con hát sao? Chỉ là nỗi nhớ mãi đứng sau cuộc tình đã lỡ. Đúng chưa? Dạ. Rồi. Phải đúng rồi. Con nói mẹ ơi đúng rồi. Mẹ không phải. Ủa chứ không phải hả? Chứ sao? Chỉ là nỗi nhớ. Chỉ là nỗi nhớ rồi sao nữa? Đứng sau chỉ là đã nhớ. Đứng sau cuộc tình đã lỡ. Ta lỡ không được chỉ là nỗi nhớ rồi không chồng cha nữa. Đúng rồi, chỉ là thôi nha. Mày đứng sau cuộc tình đã lỡ. Cô chú có biết là mẹ chay hồi đó bà mẹ chay biết hát là năm lượt. Mẹ chay biết hát là lúc đó là mẹ chay năm lượt. Cái gì con? Oh wow, cái lá cờ Mỹ đó con. American flag. Nên là bây giờ chay cố gắng nha chứ. Mơ mốt bà chay 5 tuổi chứ cũng biết hát như mẹ ngày xưa nha chứ. Ngày xưa là mẹ 5 tuổi mà mẹ không biết chữ mà mẹ hát karaoke bài thì thầm mùa xuân rồi mẹ hát như ở trong cái bản nhạc luôn á. Bản đó là bản đầu đời của mẹ đó, thì thầm mùa chúng, xuân. Chúng. Chỗ mày? Chúng. Ủa mắc mớ gì? Hút đầu chỗ. Thôi bây giờ hát hồi đã không màu đi, giờ thích chơi hát hồi đã không màu nè. Ngày xưa chúng chúng về đây chưa ra là lên. Không, chỉ là nỗi nhớ mãi đứng sau cuộc tình đã lỡ. Con hát lại đây. Chỉ là nó. Chỉ là oh my nỗi gosh. Nhớ mãi đứng oh sau God. Cuộc tình đã lỡ. Hát đây. Chỉ là nỗi nhớ mãi đứng sau cuộc tình đã lỡ. Chỉ là nỗi nhớ mãi đứng sau cuộc tình đã lỡ. Con hát đi chơi. Chỉ là nỗi nhớ đúng rồi, chỉ là nỗi nhớ mãi đứng sau cuộc tình đã lỡ. Dài. Rồi con hát đây, chỉ là nỗi nhớ mãi đứng sau cuộc tình đã lỡ. Đã lỡ. Rồi, ok number one. Ồ, kìa trời ơi. Ồ, JD misses you, Audrey. Yeah. Aww. That was sweet. Oh my gosh, she was like in and out. Say, mommy, when Audrey is home? Oh. Where's Audrey? I'm like, she will be home today. Yes. Aww. Trời ơi, nó chờ Audrey. Nó thấy Audrey ra là nó ôm Audrey liền. Đó, mà Audrey đi học mà đem theo nguyên vali nữa kìa. Ồ, không, đúng rồi, Audrey... đi qua nhà ba về. Trời ơi. Promise what? Promise that you don't leave me again. Trời đất ơi. So cute. Audrey, Jay misses you. You miss her too? You miss Jade? Can you guys give each other a... Trời ơi. Can you guys give each other a hug? Hug? Can you guys hug each other? Aww.
trời ơi. Oh yeah, you just hug Audrey. Oh. Tao nghe không? Nó nhăn quá không? Bà tình cảm lắm, chay tình cảm dễ sợ. Nó mà đã ấy ai rồi là nó tình cảm dữ lắm. Như trên video là cô chú thấy là biết rồi. Sống tình cảm y như Ngọc vậy đó. Wow. Nghĩ sao à? Bà nhỏ hơn bà chay 2 tháng đó. Bà nhỏ hơn bà chay 2 tháng đó mà có bả kìa. Bà chỉ cần bà lấy cái chân, bà ta lấy cái tay bà đẩy nghĩa là bà chay té liền. Ơi tội nghiệp, không thấy bạn bè phải không? Bị cắn khá mà tha lỗi cho bạn liền. Trông chờ bạn đi. You okay? Che ra coi chừng. Nó kêu chạy ra chơi với nó đó. Audrey, bữa nay không mặc váy nữa. Audrey, where's your dress today? I'm so used to looking at you with a beautiful dress. Where's your dress? Audrey, ai nói gì nói làm gì làm. Nói gì nói làm gì làm. Yeah, that is a frog. Là mày chỉ cho. Oh, is that how the frog jumping? Dạ alo. Hello. Dạ. Hello. Lâu Ngọc hả Ngọc? Dạ. Cô là cô Phương, bữa họ cô gọi cô sợ chết á. Dạ. Em cô mua bên Việt Nam rồi.